Hello everyone, welcome to 5-Minute English for Healthcare Providers. My name is Rosa. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với 5 phút tiếng Anh cho nhân viên y tế. Mình là Rosa. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn những mẫu câu tiếng Anh có thể gặp phải khi hỏi bệnh sử ho. Cough History Taking, phần 1, Part 1. Đầu tiên, giới thiệu bản thân của bạn. Thứ hai, xác nhận danh tính bệnh nhân. Vui lòng xem video của mình và đánh giá sức khỏe để xem những câu trên nhé. First, introduce yourself. Second, confirm your patient's identity. Please watch my video health assessment for these sentences. Bây giờ chúng ta bắt đầu nhé. Điều gì làm bạn đến đây hôm nay? What brings you here today? What brings you here today? What brings you here today? Tôi bị ho gần đây. I have been coughing recently. I have been coughing recently. I have been coughing recently. Bạn nhắc đến ho, vui lòng nói cho tôi biết nhiều hơn về nó. You mentioned cough. Tell me more about that, please. You mentioned cough. Tell me more about that, please. You mentioned cough. Tell me more about that, please. Bạn có nhớ nó bắt đầu từ khi nào không? Can you remember when it started? Can you remember when it started? Can you remember when it started? Cơn ho đến một cách đột ngột hay từ từ? Did the cough come on suddenly or gradually? Did the cough come on suddenly or gradually? Did the cough come on suddenly or gradually? Bạn bị bao lâu rồi? How long have you had it? How long have you had it? How long have you had it? Các bạn nối âm had it. How long have you had it? Bạn ho thường xuyên như thế nào? How often do you cough? How often do you cough? How often do you cough? Tại bất kỳ thời điểm đặc biệt nào trong ngày không? At any special time of day. At any special time of day. At any special time of day. Cơn ho có làm bạn thức giấc ban đêm không? Does the cough wake you up at night? Does the cough wake you up at night? Does the cough wake you up at night? Nó tệ như thế nào? Nó có gây khó chịu dai dẳng không? How bad is it? Is it annoying? Persistent? How bad is it? Các bạn có thể nói is it? How bad is it? Is it annoying? Persistent? Is it annoying? Persistent? Có điều gì làm cơn ho tệ đi không? Is there anything that could make the cough worse? Is there anything that could make the cough worse? Is there anything that could make the cough worse? Bạn có thấy điều gì làm cơn ho đỡ hơn? Have you found anything that could make the cough better? Have you found anything that could make the cough better? Have you found anything that could make the cough better? Khi bạn đang ho, bạn có ho đầm đàm không? When you are coughing, do you cough up any phlegm or sputum? When you are coughing,
Do you cough up any phlegm or sputum? When you are coughing, do you cough up any phlegm or sputum? Bao nhiêu, màu gì? How much? What color is it? How much? What color is it? Các bạn nối âm. Is it? How much? What color is it? Bạn có từng ho ra máu không? Have you ever coughed up any blood? Have you ever coughed up any blood? Từ chuyên ngành là hemoptysis. Hemoptysis. Nó có nhìn giống vệt hay là máu tươi không? Does this look like streaks or frank blood? Does this look like streaks or frank blood? Does this look like streaks or frank blood? Đờm có mùi hôi không? Does the sputum have a foul odor? Does the sputum have a foul odor? Các bạn có thể nối âm chỗ này là foul odor. Does the sputum have a foul odor? Bạn mô tả cơn ho của mình thế nào? How would you describe your cough? How would you describe your cough? Ho khan, ho như chó sủa hay ho có đàm? Dry, barking or wet cough? Dry, barking or wet cough? Dry barking or wet cough? Bài chia sẻ hôm nay đến đây là hết. Các bạn hãy vui lòng ấn nút thích và đăng ký kênh của mình để nhận thêm nhiều video nữa nha. Xin cảm ơn các bạn. Please like and subscribe to my channel to get more videos. Thank you and bye.